Đó, khi mà chúng ta đứng ở đây thì rõ ràng nhìn thấy cái sự đối lập cực kỳ là thú vị, đúng không ạ? Đây, đó, những cái tòa nhà sập xệ. Còn ngay bên này thôi thì là rất là hiện đại. Đó, mật độ xe máy rất là nhiều luôn này. Đó, nhiều xe máy lắm. Bởi vì là cái địa hình ở đây là địa hình đồi dốc trên núi mà. Cả 4 góc đều có như vậy mọi người nhé. Kia kìa, góc này thì lại kia kìa. Đó, đằng sau cái con xe trắng trắng kia. Đấy, góc kia. Còn ở bên này thì lại là đây, góc này. Đây. Và dù như thế nào đi nữa thì họ vẫn luôn có một cái con đường dành cho người đi bộ. Đôi khi chúng ta sẽ gặp những cái người mà sử dụng những cái chiếc gùi như này. Đó. Đúng là ở Trung Quốc thì người ta đi xe điện nhiều mà, cho nên là mình không rõ là ở những cái chung cư thì họ sẽ sạc điện cho những cái chiếc xe máy kiểu gì. Cả một cái thành phố dưới lòng đất luôn đấy mọi người ạ. Bởi vì đâu phải nó chỉ có mỗi cái ga này đâu, nó còn rất là nhiều những cái ga khác. Ui, con xe này trông lạ quá. Thực sự là rất là sạch đấy, rất là sạch đấy. Chúng ta có thể nhìn thấy ở cả bên dưới luôn. Ồ, hay quá. Ở đây là những cái ô tô bán đồ, bán cà phê, bán nước. Đó, các bạn nữ rất là xinh xắn. Họ đi du lịch từ thành phố này, từ tỉnh thành này đến tỉnh thành khác ấy. Nó là chuyện kiểu như là Cái cái叫什么?蛋包洋芋. Tan bao yuan yu. Ngon, ngon, ngon. Món này ngon. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang ở trên một con đường có tên là Đại lộ Nhân dân thuộc thành phố Quý Dương, nằm tại tỉnh Quý Châu của Trung Quốc. Và Quý Châu cũng là một trong những tỉnh thuộc top nghèo của Trung Quốc. Và ngay tại đây Linh đã nhận ra một cái điều rất là đặc biệt khi mà ở bên tay này của Linh thì đó là những cái căn nhà, những cái tòa nhà rất là hiện đại. Còn ngay phía bên kia thôi thì đó là những khu nhà ổ chuột, những gọi là những chung cư đã rất là sập xệ và có lẽ đã được xây dựng từ rất là lâu rồi. Thì ngay bây giờ đây Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá cả hai khu nhà này để xem là đời sống của những người dân tại hai khu nhà này có nhiều điều khác biệt với nhau hay không. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi thôi. Đây rồi thưa quý vị, Linh thì đang đứng ở bên những cái ngôi nhà, những cái tòa nhà hiện đại hơn. Đó là đây, bên này. Đó. Ở bên này thì sẽ thấy nhiều những cái công trình kiến trúc nó khá là độc đáo. Thì lát nữa thôi khi mà Linh đi dọc theo con đường này thì quý vị khán giả nhìn nó sẽ rõ ràng hơn. Và ngay phía bên này thôi, đó là những ngôi nhà, những cái tòa nhà chung cư có thể coi là những cái khu nhà ổ chuột đã xây dựng từ rất là lâu rồi. Và theo như mắt thường Linh nhìn thấy thì có lẽ ở đây có khoảng 10 tòa nhà như vậy. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá cả hai bên mọi người nhé. Đây Linh thấy nó là một cái hình ảnh đối lập rất là thú vị luôn. Và cái con đường này là con đường có tên là Đại lộ Nhân dân mọi người ạ. Con đường nằm giữa trung tâm của thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu Trung Quốc này luôn. Đó, khi mà chúng ta đứng ở đây thì rõ ràng nhìn thấy cái sự đối lập cực kỳ là thú vị, đúng không ạ? Đây, đó, những cái tòa nhà sập xệ. Còn ngay bên này thôi thì là rất là hiện đại. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ vào bên này trước. Ở cái khu vực này thì Linh nghĩ rằng là buổi chiều tối ấy, hoặc là buổi tối thì sẽ rất là đông vui nhộn nhịp đây. Bởi vì là Linh thấy cái cách trang trí này thì có vẻ như là nó rất là phù hợp với cái việc là nơi tụ tập của các bạn trẻ đến đây chụp hình hay là vui chơi gì đó. Và ở đây thì có một vài những chiếc xe máy phân khối lớn này. Thì lúc nãy Linh còn thấy cả những người khác đi những cái chiếc xe khác nữa cơ. Ở trên này thì có một cái tấm bảng toàn chữ Trung Quốc nhưng mà xem thì cũng không hiểu gì cả. Giờ này thời tiết ở đây nó vẫn còn đang nắng, mặc dù là không nóng như là Quảng Tây. Nhiệt độ trung bình của thành phố Quý Dương hay nói tóm lại là Quý Châu này chỉ loanh quanh khoảng từ 24 đến 26 độ C vào những cái tháng này thôi. Đó, đến mùa đông ấy thì là nhiệt độ trung bình là khoảng 18 độ C. Thời tiết ở Quý Châu này rất là lý tưởng để những người Trung Quốc khi mà đến mùa này họ sẽ đổ dồn về đây để mà tránh nóng. Quý vị khán giả có thể thấy này, những chung cư ở đây thì chắc chắn là sẽ bằng mắt thường ấy, là Linh nhìn thấy là nó đẹp hơn bên kia rất là nhiều luôn. Và ngay phía dưới này thì là những cái hàng quán. Những hàng quán, ví dụ như là phía trước đây có lẽ là một quán mì, quán ốc nào đó. Con đường này thì sẽ tập trung nhiều người trẻ hơn, nhiều bạn trẻ hơn.
nhìn cách trang trí là mình cũng có thể là đoán được rồi. Đó, chung cư ở bên này thì trông nó mới hơn và có những cái cửa sổ bằng kính. Đó, và ngay đây thôi thì chúng ta sẽ thấy một cái lối gọi là đi xuống dưới hầm. Ở thành phố này thì họ rất là phát triển về những cái lối gọi là cầu thang như này này để mọi người có thể di chuyển. Ví dụ như là đây là một cái cầu thang điện để từ phía dưới lên. Đó, còn chúng ta xuống dưới thì chúng ta sẽ đi qua cái cầu thang bộ này. Và ở đầu kia hay là ở cả cái 4 hướng của ngã tư ấy, thì nó đều có những cầu thang như này để người dân đi lại ở bên dưới. Chứ còn bên trên là dành cho những cái phương tiện xe cộ thôi. Đó. Và đây thì có lẽ là cũng lại là một cái quán nước, nhưng mà họ sẽ mở vào buổi tối, buổi đêm. Mình lại bước lên cái hướng trên này rồi. Và cái gọi là công trình kiến trúc này nó có lẽ cũng là một cái quán ăn hay là quán đồ uống gì đó thôi. Khá là ấn tượng bởi vì nó nằm ngay mặt đường và đây lại là con đường lớn, tuy nhiên là lại chưa mở cửa. Có lẽ rằng là những cái quán này thì người ta thiên hoạt động về đêm hơn. Đó. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm một cái đường hầm ở phía trên kia đi. Đó, mặc dù là lúc nãy Linh thấy đường hầm kia rồi, nhưng mà Linh cũng muốn là bước lên theo cái hướng này nữa để cho quý vị khán giả có thể được ngắm nhìn nhiều hơn những cái hình ảnh ở bên này đường. Vì ở đây có những cái phần đường dành cho người đi bộ nó rộng rãi, cho nên là ở đây mình bước rất là thoải mái thôi. Còn ở bên dưới đường kia thì là phần đường của xe cộ đi lại rồi. Và như mọi người thấy đấy, cái hệ thống của camera của Trung Quốc nó thực sự là dày đặc luôn. Quá là dày đặc luôn. Ở đây chỉ tầm khoảng 20 đến 30 mét là một cái trụ camera gồm có đây, gồm có 2 cái cam. Ngoài ra thì lại còn góc khác thì nói chung là ngõ nào hẻm nào thì cũng sẽ có camera chĩa vào đó. Hóa ra là dưới này đây thì chúng ta có thể nhìn thấy một cái con đường nó nhỏ hơn. Tuy nhiên là có vẻ là rất là đông người đây, nhiều bạn trẻ. Và ở đây thì có lẽ cũng sẽ có nhiều những cái quán ăn hay là những cái quán đồ uống. Xem là dưới này cái con đường đó có gì hay không. Đây, con đường mà chúng ta vừa nhìn từ trên hướng xuống đây. Có lẽ rằng con đường này cũng thuộc một trong những cái phần nào của phố đi bộ chẳng hạn. Ở Trung Quốc thì sẽ có rất là nhiều những con đường kiểu như vậy. Đây, những cái kiểu này là những cái xe bán hàng này là tối họ mới mở cửa cơ. Đúng là ở hai bên này thì sẽ có nhiều. Đây, ở đây có cái quán cà phê này, trông hay lắm này. Đấy. Hay cực. Tại vì ở đây có một con xe kiểu xe cổ cổ ấy, cho nên là người ta sẽ ngồi đây và người ta có lẽ là chụp hình với chiếc xe đó nữa. Thành phố này là thành phố hiếm hoi mà Linh thấy là còn đi rất là nhiều những cái chiếc xe máy. Ở đây là một cái quầy anh bán những cái con ốc. Đó. Ui, hóa ra dưới này là một cái tổ hợp gọi là vui chơi giải trí mọi người ạ. Đây này, đây lại là cà phê này. Quán cà phê như ở bên Việt Nam luôn. Cũng ngồi uống cà phê vỉa hè. Con đường này mà buổi tối khi những ánh đèn được bật lên ấy, thì chắc chắn là rất là lung linh đây. Wow, đây, những tòa nhà bên này nó như thế này đây. Đó. Trời ơi, nó còn rất là nhiều những ngóc ngách khác cơ mọi người ạ. Đấy.
Đó, cà phê ngồi bên này cũng hay. Nhưng mà cà phê Trung Quốc uống nó nhạt phèo mọi người ạ. Không hợp khẩu vị mình đâu. Ở Trung Quốc thì uống trà thì sẽ thấy ngon hơn, hay hơn. Còn uống cà phê thì không hợp lắm đâu. Đẹp chưa? Đấy. Rất là hiện đại. Được rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi sang hướng của những ngôi nhà sập sệ ở bên phía kia mọi người nhé. Còn cái khu vực này Linh sẽ để buổi tối Linh quay chi tiết hơn cho quý vị khán giả cùng xem là ở đây buổi tối có những hoạt động gì thú vị hay không. Đó. Những người dọn rác ở đây này cứ như này thôi, cầm một cái túi nữa xong rồi thì là dọn rác thôi. Ở đây có rất là nhiều những hình thù trong kiểu hoạt hình ấy, trông đáng yêu, lạ mắt. Đó, đẹp quá. Thưa quý vị, bây giờ thì Linh đã bước lên cái hướng đường lớn và mình sẽ đi xuống cái hầm ở phía dưới kia. Sau đó thì sang bên kia đường để đến với cái khu nhà của chuột đó. Rất là nhiều ô tô trên đường mọi người ạ. Đó. Cái con đường này trông rất là đẹp mắt nhé. Nếu mà giả sử như là chúng ta đứng ở những cái góc nào đó ở trên này chụp hình thì phải nói là cực kỳ đẹp luôn. Đây này, mật độ xe máy rất là nhiều luôn này. Đó, nhiều xe máy lắm. Bởi vì là cái địa hình ở đây là địa hình đồi dốc trên núi mà. Quý Châu, Quý Châu là tỉnh miền núi, núi lại còn là núi cao cơ. Đó. Có nhiều con xe phân khối lớn trông khá là đẹp mắt. Đấy, đây là giao thông ở trên đường thành phố Quý Châu vào khoảng 3 giờ 4 giờ chiều đây. Đây. Ở cái bên kia thấy cũng có một vài những tòa nhà cao cao kìa. Đấy. Đó, và khi mà buổi tối ấy gọi là những ánh đèn này bật lên ấy, thì đứng tại đây cũng là một cái địa điểm check-in rất là đẹp mắt. Và ngay đây thôi, Linh sẽ đưa quý vị khán giả xem này. Dưới bên này nhé, ở đây thì sẽ có một đường để chúng ta xuống với đường đi xuống một cái ga gọi là Honshui Station. Đây là ga tàu điện ngầm. Còn ngay phía dưới này thôi là đây, nó cũng như kiểu là trung tâm thương mại ấy, nhưng mà dưới lòng đất. Tại thành phố này thì có rất là nhiều nơi như vậy. Chúng ta có thể là qua đó, cũng có thể là sang đường ở dưới này không thì Linh cũng chưa rõ lắm. Nhưng mà chắc là được. Bởi vì đây này, quý vị khán giả có thể xem này, ở ngay phía đối diện kia đây thì có một cái lối cầu thang. Linh đang thấy có hai bạn trẻ, mấy người đang dắt tay nhau đi xuống này. Đó. Thì cũng để sang bên này thôi. Cả 4 góc đều có như vậy mọi người nhé. Kia kìa, góc này thì lại kia kìa. Đó, đằng sau cái con xe trắng trắng kìa, đấy góc kia. Còn ở bên này thì lại là đây, góc này. Đây. Giờ chúng ta sẽ tìm cách để sang đường. Linh chưa rõ là mình sẽ xuống qua cái chỗ hầm của trung tâm thương mại này hay là qua bên này nữa. Đây là phía dưới cái hầm này, đường hầm này. Thì ở đây có một cái lối để chúng ta có thể đi vào và lên những chiếc tàu điện ngầm. Còn bây giờ thì Linh đang tìm cái lối để có thể sang đường cơ. Không rõ là có thể sang đường qua bên này không ấy. Đi tàu điện ngầm này rẻ lắm. Cứ tóm lại là mỗi lần lên như vậy thì nó tương đương với khoảng là 2 tệ thôi, 7.500 tiền Việt Nam. Chúng ta là người nước ngoài cho nên là chúng ta sẽ mua ở những cái máy kia kìa, mua vé. Đó. Nó rộng lắm ấy, dưới lòng đất. Mà nó là cả một cái thành phố dưới lòng đất luôn đấy mọi người ạ. Bởi vì đâu phải nó chỉ có mỗi cái ga này đâu, nó còn rất là nhiều những cái ga khác và rất nhiều những cái trung tâm thương mại như vậy ở dưới lòng đất luôn.
Linh còn đang lo lắng rằng là không liệu rằng là mình có đi đúng đường không đây để mà sang bên kia. Đấy, trong này thì nó có thiếu gì đâu. Đồ ăn, đồ uống. À đây. Đây, lối này thì chúng ta có thể sang được đường này. Mình thấy có những người đi xuống và mình cũng đấy, biết ngay mà. Đây này. Đó. Thưa quý vị, Linh đã lên trên đường ở đây và lúc nãy thì chúng ta đã xuống từ cái hướng kia kìa. Đó. Và sau đó thì đi qua dưới cái hầm. Và bây giờ thì Linh đã ở bên này đường. Bây giờ chúng ta sẽ lại tiếp tục di chuyển theo cái hướng này thì sẽ ra được cái khu nhà ổ chuột đó thôi. Khi mà đi đến đây tự dưng Linh nghĩ ra một cái này. Lát nữa Linh thấy là Linh sẽ quay cho quý vị khán giả cùng xem. Bởi vì là đúng là ở Trung Quốc thì người ta đi xe điện nhiều mà. Cho nên là mình không rõ là ở những cái chung cư thì họ sẽ sạc điện cho những cái chiếc xe máy kiểu gì. Đây, và bây giờ chúng ta vào và biết đâu nếu thấy thì sẽ quay cho quý vị khán giả cùng xem. Đây, bắt đầu bước vào những cái khu nhà ổ chuột mọi người nhé. Đó. Những khu nhà gọi là siêu của cũ luôn rồi. Cũ hết cỡ luôn rồi đấy. Đây. Đấy. Nhìn ở bên ngoài thì người ta cũng rào gọi là rào sắt vào ấy, những cái khu vực cửa sổ người ta cũng rào sắt vào. Nó cũ từ những cái viên gạch cho đến là những cái thanh sắt được rào chắn bên ngoài. Được cái là tạm thời là thấy nó còn sạch sẽ mọi người ạ. Xấu một tí thôi nhưng mà người ta giữ gìn cái vệ sinh chung ấy, vệ sinh ở trên đường phố ấy, thì nó còn đỡ. Đó, bên kia hiện đại bao nhiêu thì bên này gọi là giản dị bấy nhiêu. Không hiểu sao người ta quay cái xe này vào như vậy. Những cái xe này là xác định chắc là để lâu cho nên người ta che kín kỹ luôn. Đây này. Nhìn cái hệ thống dây điện loằng ngoằng. Cái kiểu này là Linh đoán rằng là người ta sạc pin những cái chiếc xe máy điện chẳng hạn ấy, thì họ vẫn là kéo dây từ trên xuống. Mình thấy rất là nhiều những cái dây dựa lằng nhằng từ cửa sổ bên trên xuống dưới, chứ không có một cái hệ thống gọi là chạm sạc nào bên dưới cả. Có lẽ là những cái hệ thống đó thì cần phải đi đến những cái khu chung cư mới cơ. Còn ở những cái khu chung cư cũ như thế này thì chắc là nó chỉ thế thôi. Người ta sẽ kéo dây điện từ trên cửa sổ xuống mọi người ơi. Đây thưa quý vị, chỗ này thì có một cái nơi là người dân người ta thu mua phế liệu. Đó. Ở những cái khu nhà ấy, người ta có một cái gọi là cái rào chắn ở bên ngoài, cho nên là chúng ta cũng rất là khó để có thể vào trong quay. Ví dụ như này này. Đấy, có một cái như này. Cho nên là mình vào thì mình cũng hơi ngại. Đó. Ở đây thì là chúng ta sẽ ngắm nhìn nó rõ ràng hơn, nhưng mà ở đây có cái cổng ấy cho nên là cũng ngại vào lắm. Đấy, bên kia hiện đại bao nhiêu thì bên này gọi là hoang tàn bấy nhiêu luôn. Đó, thưa quý vị, đây là những người lao động này. Đó, họ có những cái công cụ về lao động và sau đó là ngồi ở đây chờ. Đấy, cũng giống như là những cái người lao động ngoài giờ của bên Việt Nam mình thôi, thì họ sẽ phải ngồi ở một góc đường phố nào đó. Sau đó thì ví dụ như là có gia đình nào cần
làm cái công việc gì, ví dụ như là đi chở đồ thuê hay là sửa chữa cái gì đó thì đến đây và đến đây và thuê những người này đi làm việc thôi. Đấy, thì ở quốc gia nào cũng đều như vậy, có giàu thì có nghèo vậy thôi. Ở thành phố này ấy, quý vị khán giả có thể thấy đôi khi chúng ta sẽ gặp những cái người mà sử dụng những cái chiếc gùi như này đó để có thể là gùi hàng hóa ở bên trong. Đấy, thì đây đều là người dân tộc, họ đang sinh sống tại thành phố này, không phải là người Hán mà là người Miêu chẳng hạn, hay là người Đồng. Đấy, trên này lại có một cái đường đi bộ này, hay chưa? Và dù như thế nào đi nữa thì họ vẫn luôn có một cái con đường dành cho người đi bộ. Vậy nên là cảm thấy rất là an toàn và cái việc đi bộ nó trở nên là nó dễ để mình bắt đầu hơn. Các bạn, giao水 扒开嘛，扒开呀，干嘛？有课费吗？啊？有课费吗？课费？啊，没有。没有。啊。哎，你问一下还好点，就免得在这耽搁时间了。OK。suýt nữa thì bị xe đâm. Và Linh đang quay trở lại đây vào buổi tối để quay thêm những hình ảnh khác về đêm chia sẻ cho quý vị khán giả. Bây giờ chính xác là 22 giờ 33 phút mọi người nhé, 22 giờ 33 phút giờ Trung Quốc. Và ở đây thì nói chung là thiết kế của cái con sông này rất là đẹp luôn. Và hai bên này thì là những hàng quán mà liên quan đến, có lẽ là liên quan đến đồ uống nhiều hơn, ví dụ như là bar, pub gì đó. Đấy, thì thực sự là phải nói là dù ở trong lòng thành phố thôi, nhưng mà cái con sông này nó cực kỳ là sạch sẽ. Đó, cực kỳ là sạch sẽ, và Linh nghĩ rằng là có thể đây là một cái con sông nhân tạo gì đó thôi. Tại vì mình cũng chưa gọi là hình dung được ở trên bản đồ nó như thế nào cả. Bây giờ thì Linh đang nghĩ là nên đi theo hướng nào trước. Vì Linh quay đêm cho nên là lượng người ở đây không còn đông nữa. Chứ còn nếu mà mình chỉ cần đến sớm hơn khoảng 1 tiếng thôi thì có lẽ con đường này nó sẽ rất là đông. Tuy nhiên là mình đi vào cái buổi gọi là mọi người đã quay trở về nhà hết rồi. Và cũng như là hôm nay không phải là một ngày cuối tuần nào cả. Hôm nay là ngày thứ 3 mọi người ạ. Cho nên là cái lượng người nó sẽ không đông như vậy đâu. Linh còn muốn đi đến một cái khu chợ rất là nổi tiếng tại thành phố Quý Dương này nữa. Đó là khu chợ Thanh Vân. Và từ đây để đi đến đó theo như bản đồ là hơn 2 km. Bình thường ở cái thành phố này thì do là nó sẽ tùy từng quận và tùy từng khu vực mà sẽ có gọi là hệ thống xe tiện lợi, xe công cộng. Tuy nhiên là ở ngay tại vị trí của quận này thì Linh chưa thấy những chiếc xe như vậy. Và việc đi lại ở trong trung tâm thành phố này những ngày hôm nay thì chủ yếu là Linh đi bằng tàu điện ngầm. Đó, với chi phí rất là rẻ. Tuy nhiên là vào khoảng 23 giờ, có nghĩa là chỉ còn khoảng 30 phút nữa thôi thì hệ thống tàu điện ngầm sẽ đóng cửa. Và hoàn toàn là mình không thể nào mà đi được nữa. Vậy nên là chỉ có thể là bắt những chiếc taxi và đi thôi. Thực sự là rất là sạch đấy, rất là sạch đấy. Chúng ta có thể nhìn thấy ở cả bên dưới luôn.
cả một cái khu phía trước ấy, Linh thấy rất là đông người. Thì không hiểu rằng là ở bên đấy nó là gì mà tại sao có rất là nhiều người bước hướng ngược lại như bây giờ. Đó, các bạn nữ rất là xinh xắn. Đây, đến đây thì chúng ta đã thấy thêm những cái hàng ăn, những cái xe bán đồ ăn, đồ uống. Có nhiều món ăn trông cũng rất là hay. Ở đây có cũng khá nhiều những cái món ẩm thực cũng khá là hay ho đây. Đây là đồ chiên rán sẽ phù hợp với các bạn nhỏ hơn. Còn đây là đồ về hải sản rất là cay. Nhìn thôi là đã thấy cay rồi. Từ tôm, cua, cá đủ thứ luôn. Có lẽ là bây giờ mình sẽ bước ra cái hướng ngoài kia nhé. Sau đó thì để xem là còn cái ngóc ngách nào hay không. Rồi thì là Linh sẽ bắt một chuyến taxi để đến với khu chợ Thanh Vân đó. Trời ơi, bạn này vừa cao vừa xinh này. Đó. Ở Trung Quốc này bởi vì là quá rộng ấy, và họ có đầy đủ tất cả những cái cảnh điểm để mà du lịch. Ví dụ núi có, biển có, tuyết cũng có, mà sông hồ cũng có. Mà nhân tạo thì lại càng có nhiều. Vậy nên là cái việc họ đi du lịch từ thành phố này, từ tỉnh thành này đến tỉnh thành khác ấy, nó là chuyện kiểu như là chuyện bình thường. Mà đi một mình cơ. Rất là nhiều người có cái xu hướng là đi du lịch một mình. Ồ, hay quá. Ở đây là những cái ô tô bán đồ, bán cà phê, bán nước. Và đây họ còn có cả cái mái che ở trên đầu nữa kìa. Những chiếc ô tô rất là nhỏ thôi. Đấy, họ gắn cái mái che lên. Sau đó thì là pha chế ở trong ô tô. Đồng thời là kê bàn ghế ở bên ngoài. Đấy, hay thật đấy. Cái mô hình về kinh doanh rất là hay. Mưa đã to hơn rồi, có lẽ là Linh sẽ cần phải đi tá túc vào đâu đó trước đã. Hàng hóa thì đủ kiểu luôn. Đây là đậu phụ đây. Đấy. Đậu phụ, khoai tây. Thôi có lẽ là Linh sẽ phải vào trong này để gọi là tránh mưa thôi. Ở đây là một cái cửa hàng bán về đồ hải sản, hàu nướng các thứ, đồ nướng. Các bạn ạ. À? lấy几个生蚝？一份，我这这也可以做是吧？烤几个？啊，烤几个？这个2块钱一个，10块钱5个。5個。Mình sẽ lấy 5 con hàu và ngồi ở đây. 5 con hàu là 10 tệ, 37.000. 37.000. Bởi vì là ở Quý Châu ấy thì là nó là một cái tỉnh miền núi, vậy nên là sẽ về cái đồ hải sản thì chắc chắn là đắt hơn so với là ở Quảng Tây. Ở Quảng Tây thì ăn những cái này thì nó rất là rẻ thôi. Đó, ví dụ như là ở tại thành phố Nam Ninh, thành phố Đông Hưng chẳng hạn. Còn ở của ngoại quốc. Còn kia là anh đang đấy, anh đang nướng một cái chân giò và 2 cái chân gà. 一份啊？我要一份。一份。OK。多少？10塊，cũng là 10 tệ.
Đó, thì không hiểu đây là gọi là cái món gì nữa. Nói chung là cũng là trứng các thứ thôi, xong rồi thì lẫn lộn vào với nhau. Không biết là gọi tên như nào thôi. Chưa có treo sớm mà. 蛋包洋芋，蛋包元芋。这摆上面，看上这摆上面。蛋包元芋。然后差不多了吧？辣椒。我哋10塊嘅，清潔啲。要不要打包？在这里。Chắc là cơm rang cuộn với trứng mọi người ạ. 这边和这边的区别是什么？下面这个是炒过的，上面这个没炒过。哦， Đây là topping này. Đó. 没炒的吧？ Đây, phần của Linh này xong rồi. Linh sẽ đem sang ở bên này và ăn. Xe. Đó, thưa quý vị, chúng ta sẽ ăn cái món này trước nhé. Đây là chắc là trứng cuộn cơm rang mọi người ạ. 我手，你给我买色，给我买色，玉金色。Cái này không phải cơm rang đâu, một cái món gì đấy. Nói chung là ăn cũng rất là ngon đấy mọi người ơi. Nhưng mà cơm rang thì không phải rồi, mà nó còn cay cay nữa. Cái này phải có thêm tí nước nữa mới được. Ngon đấy, mấy hôm nay mà Linh chưa ăn được cái món nào ưng ý luôn. Và đến bây giờ ăn cái món này khá là ưng ý này. Đó, lúc nãy thì đã hỏi tên rồi nhưng mà vẫn không nhớ được. Ngon, món này ngon. Thường là người ta bán cái đồ ăn vặt ở Trung Quốc ấy, nó cứ loanh quanh khoảng 10 tệ. Gần như là cái giá chung rồi, gọi món gì cũng vậy, người ta đều làm 10 tệ. Những cái quán kiểu như là quán vỉa hè như này này. $10 tệ với tỷ giá hiện tại là 37.000 mọi người ạ. Đây. Đó. Có lẽ là bây giờ thì Linh sẽ tập trung ăn cái này cho nhanh, xong rồi thì là Linh sẽ tìm cách để di chuyển sang cái chợ Thanh Vân nữa, bởi vì bây giờ cũng rất là muộn rồi. Ui, con xe này trông lạ quá. Thưa quý vị, là cơn mưa quá là nặng hạt đi, và có lẽ rằng là Linh sẽ phải hẹn khu chợ Thanh Vân của thành phố Quý Dương này vào một cái thời điểm nào khác thôi. Và bây giờ việc đặt taxi thôi còn khó, bởi vì là cái lượng người di chuyển bằng ô tô rất là nhiều khi mà trời mưa như thế này. Đường phố hiện tại đã là hơn 12 giờ, quá nửa đêm rồi mọi người ạ. Thật là đáng tiếc khi mà hôm nay Linh chưa đi đến được cái khu chợ nổi tiếng về gọi là ẩm thực ăn vặt ở Quý Dương này để chia sẻ những hình ảnh đó đến quý vị khán giả. Cũng rất là xin lỗi quý vị khán giả bởi vì là không thể truyền tải được những hình ảnh đó. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại.